Rồi, xin chào cả nhà, xin giới thiệu là máy khoan cần thủy lực model là TC1600H. Thì model 1600H này là loại máy khoan cũng tương đối lớn, sử dụng thủy lực để mà kẹp xoay cần khoan. Rồi, cái đường kính mà khoan được lớn nhất trên thép là 50 ly và taro được lớn nhất là M40. Ngoài ra thì làm trên gang thì sẽ lớn hơn. Rồi, cái hành trình mà ra vào cái đầu khoan đó đây, đó chúng ta thấy cái hành trình theo như mũi tên là 1320 mm. Cái đầu này nó có thể di chuyển được ra vào như vậy đó. Thì đây chính là cái đặc điểm của máy khoan cần. Chúng ta có thể di chuyển được cái vị trí của cái trục chính của khoan, đó là ưu điểm của máy khoan cần. Rồi, còn cái hành trình mà nâng lên nâng xuống nữa. Đây, cái hành trình mà lên xuống của cái bàn của cái cần này thì chúng ta thấy là 670 mm. Máy sử dụng cái côn trục chính, đó là côn MT5, cũng tương đối lớn. Rồi, thì với cái côn trục chính số 5 rồi thì cái đường kính của cái trụ mà chúng ta thấy cái đường kính của trụ đây là 320 mm. Rồi, quay lại cái trục chính. Cái trục chính của mình thì nó có cái hành trình là 270 mm. Động cơ của trục chính này là 5 HP và nó sử dụng cái động cơ hai cấp tốc độ. Chúng ta có thể thay đổi hai cấp tốc độ trong cái motor này. Và trọng lượng máy là 3.300 kg. Rồi, nhưng mà chúng ta xem lại một lần nữa nha. Thứ nhất là máy khoan được 50 ly này, taro được M40. Hành trình là 1320. Hành trình lên xuống đầu khoan là 670. Máy sử dụng côn số 5. Hành trình trục chính đó là 270, động cơ thì 5 HP và trọng lượng máy là 3.300 kg, tức là 3 tấn 3. Rồi, chúng ta xem tiếp cái thông số chi tiết của máy khoan cần TC1600H. Thì với cái thông số chi tiết thì chúng ta xem cũng giống như hôm rồi, giờ mới cái phía trước là chúng ta đã xem các thông số cũng tương đối của cái máy khoan cần rồi. Thì bây giờ nó còn các cái thông số khác, ví dụ như là tốc độ trục chính này, chúng ta có 12 cấp tốc độ và tốc độ ăn phôi thì mình có 3 cấp. Đó. Ngoài ra thì còn có cái khoảng cách, ví dụ như từ trục chính cho đến trụ lớn nhất và nhỏ nhất. Như ở đây thì khoảng cách từ trục chính cho đến trụ lớn nhất là 1.600 và nhỏ nhất là 350. Rồi, chúng ta xem thêm các cái thông số khác nha. Đó, thông số chúng ta xem như trên màn hình. Rồi, đó thì với các cái thông số như trên màn hình thì chúng ta thấy cũng khá là đầy đủ cho một cái máy khoan cần rồi đó. Rồi, như vậy thì máy khoan cần này nó đi theo chuẩn hay có cái gì chúng ta xem nhé. Rồi, cái phụ kiện chuẩn thì nó thứ nhất là nó có cái bàn làm việc nè, hộp dụng cụ, bộ làm mát, đèn làm việc, áo côn cũng như là đuôi côn. Nói chung đây là mấy cái đồ cần thiết của cái máy khoan cần thì nó có đi theo, còn ra thì ngoài thêm chúng ta có thể mua thêm. Rồi, khách hàng quan tâm đến máy khoan cần thì vui lòng liên hệ với chúng tôi theo số điện thoại hoặc là email. Chúng tôi giao hàng tận nơi trên toàn quốc và tham khảo website. Xin cảm ơn cả nhà.